Vận động còn thấy đúng. Ra còn mẹ khóc nhiều, ho lâu không hết khỏi rồi. Con à. Mẹ đi làm thuốc cho con uống xong hai mẹ con mình mới đi làm nhá. Con trai của mẹ ho lâu lắm rồi. Con ăn tí nhanh nhé, xong là mẹ đi chặt cây bầu về đun thuốc cho con uống nhé, để con khỏi không, con mới không khóc nhè nhé. Về mẹ cống nhé, con về mẹ cống xong là mẹ đi chặt cây bầu về đun thuốc cho con uống nhé.
đi lấy cái đũa để chọc cho nó xuống. Em bé của mẹ ơi, em bé không được ngủ nữa nhá, mẹ làm thuốc con uống cho mẹ cho con ngủ nhá. Thuốc của con sôi rồi đấy. Sôi lắm rồi. Thuốc của con sôi lắm. Con mẹ làm sôi bận lắm. Con không khóc nữa. Để cho con xuống nhé. Để cho con uống thuốc xong rồi cho con đi ngủ. Con trai của mẹ ho nó không nhẹ quá. Biết thương con trai của mẹ. Nguội rồi, để cho con uống nhé. Con trai của mẹ dậy lắm, uống đi khỏi ho mới không ho nữa, con ho lâu lắm rồi. Con dậy lắm, uống đi, con muốn mút đi.
Mẹ cho con đi ngủ xem con ngủ không nhá, xong rồi mẹ đi làm nhá. Mẹ cũng con đi làm là cả hai mẹ con nhiều mệt đấy. Mẹ cho con đi ngủ nhá. Con ngủ xong rồi đi làm nữa. Con ngủ nhá. Đi làm nhé. Cho con đi để con ngủ nhá, cho mẹ đi làm nhá. Con không ngủ thì mẹ đưa con đi ngồi ở cái cuối của con nhá. Sau nào mẹ làm rau hai mẹ con ăn đó. Con chơi ở đây đi. Nè, đồ chơi của con đây nè. Con chơi nhá. Mẹ đi ráng chứ hai mẹ con ăn cơm nhé. Con không khóc nè, con ngoan à. Con trai không khóc nè, mẹ con không khóc nè, con ngồi đi, không khóc nữa.
Không không nha. Mẹ cho con mình nha. Con không không nha. Mẹ cho con ăn quả trứng nào. Đấy, ngon ngon nè. Mẹ cho con trứng con ăn. Ngon lắm. Con nó đói rồi. Hả? À. Ôi dồi.
là cái gì đấy? Mẹ cũng con nhé mẹ. Hai mẹ con đi làm nhé.
Dạ, con đi xuống rồi. Mệt không con? Con thích chơi các thế. Titi này, Titi xem mẹ cho con chơi nhé. Con Titi này. Con ngồi đây nhá. Mẹ đi dọn cỏ nhá.
con ăn cỏ nè nè nè. Con cứ ăn cỏ làm gì? Con trai à, con trai, con ngồi đây nhá, để đi một tay nữa này. Con trai, con ăn nào. Ê, con trai gọi mẹ à. Con đừng chơi đây, con vui thế. Hả? Con vui thế. Mẹ bế con, hai mẹ con mình về nhà thôi nhỉ. Mai hai mẹ con mình mới lên bước xuống giao hàng dầu nhá. Hey, bà. Trời nắng quá, rau khéo hết rồi. Con ơi, mệt quá. Con ngồi đây nhá. Con ngồi đây nhá. Con chơi với đôi chân của con nhá. Mẹ đi chơi đâu đó. Mẹ đi chơi đâu đó. Đó, đúng rồi.
hương. Sao ăn cái gì vào mồm vậy? À. Con làm học của mẹ nhé. Con thích thế. Con đừng có làm một làm một cái lá như ấy. Thôi, hai mẹ con mình vào nhà thôi con.